vườn nho trái khủng khiếp. Quá trái luôn. Dữ dằn không? Coi nè, nè, nè. Không biết coi nè. Thỉnh đâu rồi, kêu nó coi nó không trả luôn. Thỉnh đâu, kêu nó ơi. Thỉnh ơi. Quá chừng trái. Thỉnh cho đây gọi nó khủng thỉnh. Quá chừng trái luôn mọi người ơi. Nho này không ngọt bằng nho bên kia. Ăn nho thật là thoải mái.